Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 216, Đường Tam và Tiểu Vũ sau khi đi liệp sắt đủ hồn hoàn đã trở về Lạc Nhật Xâm Lâm tiến hành quá trình hồi sinh cho A Ngân. Cũng trong lúc này lại Vũ hồn thành, Thiên Nhật Tuyết đã hoàn thành xong khảo gạch thứ 9 của Thiên Sứ Thần. Hiện tại, bước đi tiêu dao trên đường phố, sự xuất hiện của nàng thu hút mọi ánh nhìn xung quanh. Không chỉ vì vẻ đẹp mỹ miều mà còn là vì thần thái kiêu sa toát lên sự thanh cao trên khuôn mặt của nàng. Một tên khổn sư háo sắc đi ngang qua, thấy Thiên Nhật Tuyết có một mình, bèn tiến lại gần trêu ghẹo. Phải nói tên ngu này đứng thứ hai thì không ai thứ nhất, hắn vậy mà to gan gạ gẫm Thiên Sứ Thần cùng hắn ta đi uống rượu. Vốn dĩ, Thiên Nhật Tuyết cũng chẳng để hắn vào mắt, nàng lạnh lùng đi qua, nhưng mà tên háo sắc kia vẫn bám theo nàng. Không chỉ để bàn tay sơ bẩn của hắn còn ý định động chạm tới thân thể nàng, danh xưng top 1 những thằng ngu nhất thế giới chính thức được trao cho tên đầu heo này. Thiên Nhật Tuyết lúc này nhớ lại lời của Gia Gia nàng, vốn dĩ trên đời này vẫn luôn tồn tại cái ác, nó xuất phát từ chính những dục vọng ham muốn của con người. Vì thế mà cái ác vẫn luôn song hành cùng tồn tại với cái thiện, bản tính thiện lương trong nội tâm Thiên Nhật Tuyết lúc này đấu tranh gay gắt với con quỷ bên trong, có nên bỏ qua cho tên biến thái này hay không? Nhưng mà rốt cuộc, thiên sứ hắc ám sâu bên trong nàng cũng trỗi dậy, mà cho tên háo sắc kia cầu xin tha mạng. Mũi kiếm của nàng vẫn đâm sâu vào cổ hắn khi máu tươi chảy ra nhỏ giọt. Thiên sứ hắc ám trỗi dậy, không biết vì lý do gì đã tiến lại gần những người dân trên đường phố. Lúc này, nàng ta đứng phía sau lưng một đứa trẻ, từ từ tiếp cận nó. Cũng trong lúc này, tại Lạc Nhật Xâm Lâm, mỗi nhánh Lam Ngân Thảo không ngừng phát triển, chúng nhận được nguồn năng lượng sinh mệnh to lớn của Lam Ngân Hoàng. Khoảnh khắc này đây, A Ngân đã chính thức được hồi sinh. Sau khi phá kén chui ra, nàng đã ban cho tất cả con dân của mình sinh mệnh như một lời cảm tạ. Đường Hạo rốt cuộc nhìn kỹ A Ngân, nhìn chăm chú vào cặp mắt xinh đẹp bầu lam, cảm giác gần gũi nhiều hơn so với lúc trước. Áp lực tình cảm ở trong lòng 25 năm tựa như thác lũ bộc phát ra, hắn mạnh mẽ dùng cánh tay còn lại ôm lấy thê tử, gắt gắt gao gao đem hai cơ thể ép sát lại, gào khóc thật lớn. Đường Tam cùng Tiểu Vũ cũng ngay lập tức tiến đến, một nhà 4 người, cứ thế ôm nhau, những giọt nước mắt hạnh phúc lăn dài trên gò má mỗi người. Sau khi qua vài ngày, thân thể A Ngân không có xuất hiện bất cứ vấn đề gì, dưới sự thúc giục của thê tử, Đường Hạo quyết định đưa cả gia đình rời khỏi Lạc Nhật Xâm Lâm đi Hạo Thiên Tông. Lạc Nhật Xâm Lâm gần Tiên Đấu Thành, khoảng cách Hạo Thiên Tông cũng không xa. Vì để giúp phụ thân sớm khôi phục tay chân, Đường Tam cũng không có ghé vào Tiên Đấu Thành. Ngày đó, 5 vị trưởng lão Hạo Thiên Tông đưa ra 3 yêu cầu, hắn đều đã hoàn thành. Nơi đó còn có tượng thần lâu cao đang trú tạo loại ám khí cực mạnh của Đường môn. Khi cả 4 người đặt chân tới cổng Hạo Thiên Tông, Đường Hạo dõng dạc tuyên bố lần này ông trở về cùng với thê tử và con của mình để nhận tổ quy tông. Đế Đường Hạo xuất hiện, rất nhanh 5 vị trưởng lão cùng chúng đệ tử đã có mặt trước cửa đá. Thất trưởng lão là người đầu tiên lên tiếng. Đường Hạo, ngươi còn mặt mũi trở về tông môn hay sao? Năm xưa nếu không phải vì ngươi, Hạo Thiên Tông cũng không đi đến bước đường cùng này. Thất trưởng lão vô cùng kích động, nếu không phải vì Đường Hạo kích động Vũ Hồn Điện, con trai hắn cũng không có ra đi oan uổng như vậy. Đường Tam thấy cha mình bị chịu ủy khuất, hắn lạnh lùng lên tiếng. Hạo Thiên Tông còn có mặt mũi hay sao? Không có chuyện đó, người có chắc Vũ Hồn Điện sẽ bỏ qua cho tông môn chứ? Ta đã thực hiện đủ 3 điều trước đây cùng các vị giao hảo. Lần này cùng phụ thân đến đây là muốn nhận tổ quy tông. Nếu các người cố ý làm khó, đừng trách ta không khách khí. Thất trưởng lão tuyệt nhiên không tin Đường Tam có thể hoàn thành 3 chuyện kia. Hắn năm nay mới bao nhiêu tuổi cơ chứ? Ông ta tức giận, phóng xuất ra hồn hoàn, mạnh mẽ đáp lại. Ta cũng muốn xem thử ngươi đối với ta như thế nào không khách khí. Lời vừa dứt, trên các hồn hoàn của ông cũng đã phóng ra. 2 vàng, 2 tím, 5 đen theo thứ tự sắp xếp chỉnh tề phóng thẳng công kích về phía Đường Tam. Ở phía đối diện, Đường Tam cũng chẳng nhân nhượng, trên các hồn hoàn 5 đen 4 đỏ của hắn cũng mạnh mẽ đối chọi lại ngay tức khắc. Khi hai đòn công kích va chạm, áp lực khủng bố khiến những người xung quanh không thể đứng vững. Hai người vậy mà ngang tải ngang sức, hình thành thế giáp công. Đến đây thì cũng hết tập 217 Đấu La Đại Lục. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.